Thị trường đang ở trong thời điểm bị dịch bệnh Covid, thị trường nó đang bị ảnh hưởng bởi chiến tranh, thị trường đang bị ảnh hưởng bởi những cái thiên tai. Nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến đồng đô la Mỹ, đồng bảng Anh, đồng euro, đồng Yên Nhật. Thì chính những khoảng thời gian đó nó sẽ đang tích lũy những cái kinh nghiệm dần dần cho mọi người rồi. Thì đấy là một cái phần nếu chúng ta thực hành, chúng ta ở trong thị trường càng lâu chúng ta sẽ có được những cái ưu điểm như thế. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Và nếu các bạn ở trong thị trường này thì các bạn có thể các bạn đã nghe được đến khái niệm đó là gì? Đó là đại khái như là nếu mà muốn thành công và muốn master ở trong cái nghề này thì các bạn cần phải trải qua 10.000 giờ để các bạn thực hành, cũng như là 10.000 giờ các bạn trade thì các bạn mới kiếm được lợi nhuận trên thị trường này. Vậy thực tế cái điều này nó là như thế nào, và sau khi mà chúng ta đạt được 10.000 giờ thì cái chuyện gì nó sẽ xảy ra? Thì tất cả mình sẽ chia sẻ với mọi người ở trong video ngày hôm nay. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Thì đây là một cái khái niệm mà khá là nổi tiếng của Malcolm Gladwell trong cái cuốn sách của ông ấy. Cái khởi nguồn của nó sẽ bắt đầu là nếu các bạn thực hành đâu đấy khoảng 20 tiếng trong một tuần và trong khoảng 50 tuần trong một năm, cứ như thế liên tục trong 10 năm thì các bạn sẽ tích lũy được 10.000 cái giờ các bạn thực hành. Thì đấy là cái khoảng thời gian cần thiết để các bạn master thành một cái nghề gì đó, không phải chỉ là trader mà các bạn làm giáo viên, các bạn làm bác sĩ, hoặc các bạn làm bất cứ cái nghề gì đó. Thì đấy là khoảng thời gian cần thiết để bạn trở nên giỏi ở trong cái lĩnh vực nào đó. Vậy nên nếu chúng ta đều đã biết được là cái việc mà chúng ta thành công cũng như là cái việc chúng ta kiếm được lợi nhuận rất là lớn ở trong một thị trường, nó không phải là dành cho số đông, mà nó dành cho những người thực sự có đam mê và những người mà thực sự nó có một cái niềm, mình không biết gọi là gì, nhưng mà đại khái là người ta có một cái ý chí, người ta muốn kiếm tiền ở trong thị trường này. Có hai điều các bạn cần phải phân biệt được với nhau, đó là thứ nhất là đam mê là gì và thứ hai là sở thích là gì. Các bạn có thể trả lời một câu hỏi để giúp cho mình, đó là khi các bạn còn bé thì có thể một cái người bạn nào đó của bạn, cả hai người đều rất là thích chơi bóng rổ, nhưng đến thời điểm hiện tại thì có thể cái cầu thủ, cái bạn kia đã thành một cái cầu thủ bóng rổ nổi tiếng, nhưng bạn vẫn chỉ là một nhân viên văn phòng, một người bình thường và không tham gia gì ở trong cái lĩnh vực thể thao. Bởi vì sao? Bởi vì đấy là câu chuyện khác nhau giữa hai cái điều đó. Nếu các bạn cảm thấy các bạn thích chơi bóng rổ thì các bạn có thể ok, các bạn lúc nào các bạn cảm thấy vui thì các bạn mới chơi. Nhưng những cái người kia người ta có thể là người ta thực sự người ta đam mê về cái lĩnh vực đó, tức là người ta luôn xem bóng rổ là một cái gì đó ăn sâu ở trong máu, luyện tập mỗi ngày dù có chấn thương hoặc là dù có mưa gió mệt mỏi gì người ta vẫn luyện tập. Thì đấy là hai cái khác nhau giữa cái gọi là sở thích và cái gọi là đam mê. Thì ở trong cái lĩnh vực trade này cũng thế, thì nó sẽ cũng có hai loại. Một là chúng ta muốn, tức là chúng ta thích, chúng ta kiếm được tiền ở trên thị trường này. Và thứ hai nữa là chúng ta là những người ta thực sự là đam mê kiếm được tiền ở trên thị trường này. Thì hai cái đó nó khác nhau, nó thực sự là nó khác nhau. Nếu mà các bạn muốn kiếm được tiền trên thị trường này thì đấy là thích, thì các bạn có thể là ok, ngày hôm nay các bạn kiếm được 10 đô, 20 đô, các bạn cảm thấy happy. Nhưng đến ngày hôm sau các bạn mất đi 5 đô, 7 đô, các bạn lại cảm thấy chán và các bạn cảm thấy thất vọng và cảm thấy như là cái thị trường nó trở nên nó lừa đảo. Hoặc là hôm nay bạn học được kiến thức này, bạn cảm thấy cũng happy, nhưng đến lúc về sau các bạn áp dụng, các bạn cảm thấy nó bị fail, thì nó sẽ trở nên nó không còn đúng nữa. Và như thế thì các bạn sẽ lại nghỉ và các bạn sẽ ôi cái thị trường nó là một cái thị trường nó hoàn toàn nó là lừa đảo. Thì như thế nó sẽ có thể nó sẽ không đúng lắm. Nhưng nếu như các bạn thực sự là người mà các bạn có đam mê và các bạn có ý chí để kiếm tiền trên thị trường này thì nó sẽ khác. Chúng ta sẽ luôn học hỏi, chúng ta sẽ luôn tìm tòi để chúng ta biết được là sau khi chúng ta áp dụng những kiến thức chúng ta vào, chúng ta sẽ có những cái điều gì và chúng ta sẽ sai ở những cái điều gì và chúng ta sẽ sửa dần. Và chúng ta kiếm được lợi nhuận thì chúng ta vui, và khi mà chúng ta bị thất bại thì chúng ta sẽ không nản chí. Đó. Thì như thế nó sẽ là hai mặt của vấn đề, một là các bạn thích và hai các bạn đam mê, để các bạn biết được là chúng ta có thể kiếm được lợi nhuận ở trên đây hay không. Và với mình thì mình đã trải qua được 10.000 giờ giao dịch rồi, và nếu mà theo cái lý thuyết kia thì mình đã trở thành mình master, mình đã trở thành mình người cũng giỏi trong cái lĩnh vực này rồi. Nhưng về bản chất thì mình nghĩ mình chỉ là một người bình thường thôi, và mình thay vì mình 10 năm, tức là 20 giờ một tuần và liên tục trong bao nhiêu lâu đó, xong rồi trong 10 năm liên tục, thì mình chỉ hơn các bạn một điều, đó là cái thời gian mình dành cho cái lĩnh vực này một ngày nó nhiều hơn các bạn rất là nhiều. Thì như các bạn thể thấy ở trên màn hình, chúng ta có thể thu gọn cái khoảng thời gian đó lại bằng cách là nếu chúng ta dành 8 tiếng của chúng ta một ngày và chúng ta sử dụng 5 ngày một tuần, bởi chúng ta một tuần chúng ta giao dịch có 5 ngày, chúng ta liên tục trong 52 tuần là trong một năm, thì chỉ trong vòng 4,8 năm, tức là trong 5 năm chúng ta đạt được 10.000 giờ giao dịch để chúng ta trở thành, chúng ta thể master trong cái lĩnh vực này. Và cái điều này nó cũng đúng ở trong tất cả những cái lĩnh vực khác. Ví dụ như các bạn đi học đại học, các bạn học từ 8 đến 10 tiếng một ngày và các bạn học đến 5 đến 6
ngày trong một tuần. Và cứ như thế trong khoảng 4 năm là các bạn tốt nghiệp đại học. Thì ở ngay trong cái cuộc sống hiện tại các bạn thì nó sẽ cần đến 10.000 giờ các bạn học tập và các bạn thực hành thì các bạn mới tốt nghiệp được. Thì ở trong cái lĩnh vực này nó cũng thế. Và đó, cái điều mình muốn nói các bạn là mình may mắn hơn các bạn ở cái điều đó là mình có thể mình dành được nhiều thời gian mỗi ngày hơn cho cái lĩnh vực này. Và vậy nên mình có tổng hợp lại và mình có sưu tầm lại được những cái kinh nghiệm của mình cũng như là những cái trải nghiệm của mình để giúp cho các bạn biết được là khi mà chúng ta thực hành được 10.000 giờ trong thị trường này, chúng ta sẽ có những cái ưu điểm gì và chúng ta sẽ nhận ra được là thị trường này nó có những cái điểm như thế nào để cần chú ý, thì chúng ta sẽ đi vào những cái điểm đó ngay lập tức sau đây. Nếu chúng ta đã đồng ý với nhau là chúng ta thực hành được 10.000 giờ thì chúng ta sẽ cảm thấy là thị trường nó sẽ có rất là nhiều cái giai đoạn. Ví dụ mọi người có thể trải qua những cái giai đoạn mà thị trường nó đang ở trong trạng thái khủng hoảng của nền kinh tế, thị trường đang ở trong thời điểm bị dịch bệnh Covid, thị trường nó đang bị ảnh hưởng bởi chiến tranh, thị trường đang bị ảnh hưởng bởi những cái thiên tai. Nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến đồng đô la Mỹ, đồng bảng Anh, đồng euro, đồng Yên Nhật. Thì chính những khoảng thời gian đó nó sẽ đang tích lũy những cái kinh nghiệm dần dần cho mọi người rồi. Thì đấy là một cái phần nếu chúng ta thực hành, chúng ta ở trong thị trường càng lâu chúng ta sẽ có được những cái ưu điểm như thế. Nhưng cái đó chưa phải vấn đề, mà đây là những cái quan trọng mình rút ra được và mình có thể thấy là đây nó sẽ là những cái lỗi sai của mọi người để giúp cho chúng ta nhìn nhận được về thị trường nó tốt hơn. Cái đầu tiên, tạm gọi là một cái khám phá đầu tiên của mình, đó là gì? Đó là khi mà thị trường nó trở nên nó có xu hướng thì mọi người rất là kiểu mọi người cố gắng, mọi người trở nên là mọi người bắt đỉnh, bắt đáy, đúng không ạ? Ví dụ như là giá nó đang ở trong cái xu hướng tăng rất là mạnh thì mọi người luôn nghĩ là ok, chúng ta sẽ bắt đỉnh thì chúng ta mở cái lệnh chúng ta sell ở đây. Và ngược lại khi mà giá nó tụt xuống cực kỳ mạnh thì mọi người là chúng ta sẽ mua ở đây, chúng ta sẽ mua ở đây. Và mình có một cái ví dụ thực tế trên chat cho mọi người nhìn thấy cái chuyện gì đang xảy ra. Hôm nay thay vì chúng ta sẽ phân tích ở trên những cặp tiền, chúng ta sẽ phân tích trên tiền kỹ thuật số, chúng ta sử dụng Bitcoin để làm một cái để chúng ta phân tích, để chúng ta có những cái chúng ta thay đổi đi để chúng ta cảm thấy nó khác đi một chút cho nó thú vị hơn. Thì như mọi người thấy được là nhìn toàn bộ quá trình ở đây nó đang là một xu hướng tăng rất là mạnh, đúng không ạ? Tất nhiên là lịch sử nó xảy ra rồi thì chúng ta dễ dàng nhận ra được những cái điều đó. Nhưng nếu mà chúng ta đi ngược lại những cái giai đoạn trong quá khứ khi mà giá nó đang rõ ràng ở đây giá đang xu hướng tăng và đây là cái giai đoạn tích lũy của nó, đúng không ạ? Đây là cái giai đoạn tích lũy của nó, đúng không ạ? Và chúng ta nhìn thấy một điều là gì? Chúng ta sẽ thấy là đây là những cái vùng đỉnh của nó. Đây là những cái vùng đỉnh của nó, đúng không ạ? Và liên tục chúng ta kỳ vọng là ok, có thể đến đỉnh chúng ta sẽ mở một cái lệnh để chúng ta có những cái lệnh của chúng ta sell ở đây. Xong chúng ta sẽ lại, đây mình sẽ vẽ cho mọi người thấy. Khi giá đi lên, đúng không ạ? Chúng ta thấy đây là đỉnh, chúng ta để sell ở đây, đúng không ạ? Thì nhưng mà sau đây giá lại tiếp tục nó lên thì chúng ta lại đi tìm một cái đỉnh tiếp theo, chúng ta lại tiếp tục chúng ta sell ở đây. Và chúng ta lại tiếp tục chúng ta fail. Rồi giá lại tiếp tục đi lên nữa thì chúng ta lại sell thêm một cái nữa ở đây, bởi vì chúng ta cứ có một cái niềm hy vọng là khi mà giá nó đi lên chúng ta sẽ cố gắng để chúng ta bắt ở đỉnh và chúng ta sẽ cố gắng để chúng ta bắt được ở đáy để chúng ta sell được. Nhưng mọi người không biết được là gì, là khi mà nó có một xu hướng nó lên tương đối là mạnh với những cái nến xanh tương đối là mạnh thì thị trường nó không phải đi theo ý của chúng ta nữa. Chúng ta sẽ lấy một cái ví dụ tiếp theo chúng ta nhìn thấy được cho mọi người rõ ràng hơn. Giá vẫn tiếp tục đi lên, sau đấy có một cái nhịp điều chỉnh, đúng không ạ? Nhưng cái nhịp điều chỉnh này về nó vẫn không tạo ra những cái đáy sau, nó thấp hơn những cái đáy trước ở đây thì cái xu hướng tăng nó vẫn được duy trì. Nhưng tâm lý con người vẫn luôn là muốn bắt đỉnh, thấy một cái đỉnh ở đây chúng ta có thể cân nhắc chúng ta định sell ở đây, cuối cùng chúng ta fail, đúng không ạ? Xong sau đấy chúng ta thấy được là ở đây nó là một cái vùng hỗ trợ cũ ở đây thì có thể ở đây nó sẽ trở thành một vùng key level và chúng ta thể sell ở đây. Thì sell ở đây nó cũng không có hiệu quả gì lắm bởi vì nó chỉ là một cú hồi tương đối là nhẹ. Sau khi sell xong thì chúng ta sẽ lại đi tìm một cái điểm đỉnh tiếp theo, chúng ta lại sell tiếp và lại một lần nữa chúng ta lại thua, rồi sell tiếp là sao? Chúng ta lại thua một lần nữa, rất là nhiều đó. Thế nên đây là cái mà mình nhận ra khi mà mình giao dịch đủ lâu ở trên thị trường này, và mình cũng muốn mọi người cũng nhìn ra cái điều này với mình. Tức là chúng ta sẽ phải bỏ qua những cái tư tưởng chúng ta là chúng ta sẽ thị trường nó đang ở giai đoạn đỉnh rồi chúng ta sell đi, hoặc là thị trường chúng ta đang ở giai đoạn đáy rồi chúng ta sell đi. Thì đấy là một cái tâm lý nó rất là sai lầm và nó rất là bị ảnh hưởng rất là nhiều đến cái chiến lược giao dịch của mọi người. Nếu chúng ta không nắm vững về những cái mốc hỗ trợ, những cái mốc kháng cự, chúng ta không nắm vững về trendline, chúng ta không nắm vững về lý thuyết Dow, thì mình nghĩ là mọi người nên xem lại những cái video nhập môn của em Forex để mọi người nhìn rõ được những cái điều đó.
Mình đã có những cái video về lý thuyết DAO này, video về trendline, video về giúp mọi người xác định hỗ trợ kháng cự. Thì mọi người có thể xem lại những cái đó giúp mình và thay đổi ngay cái tư tưởng của mình là tìm những cái điểm đỉnh và điểm đáy. Bởi vì thị trường nó không bao giờ có những cái điểm gọi là đỉnh và những cái điểm nó gọi là đáy. Nếu các bạn cứ muốn bắt theo những cái điểm đó thì như ở trên màn hình mọi người thấy đấy là cái khả năng bị fail mọi người rất là cao. Khi mà thị trường nó có xung lực nó quá là mạnh, nó sẵn sàng nó sẽ phá qua những cái điểm đó. Và Bitcoin cũng như là giá vàng ở thời điểm này cũng như vậy. Rất nhiều người đã cố tình muốn sell đỉnh và mọi người bắt đỉnh ở đây. Đỉnh ở đây sell ở đây và cuối cùng giá nó liên tục nó đi lên. Và kết quả là tài khoản sẽ bị cháy chứ không phải là kiếm được lời nữa, đúng không ạ? Đó. Thế nên là lời khuyên đầu tiên đó là gì? Chúng ta nên đi thuận theo xu hướng, thị trường xu hướng lên thì chúng ta đi lên, và thị trường xu hướng xuống thì chúng sẽ sell xuống, nó sẽ an toàn hơn cho mọi người rất là nhiều. Một cái điều thứ hai mà mình muốn chia sẻ với mọi người đó là gì? Là ở thời điểm hiện tại chúng ta hướng theo hướng chúng ta sẽ đánh theo phương pháp price action và chúng ta sẽ tìm những cái điểm tốt để chúng ta vào lệnh. Và cái điểm mà mọi người hay đợi để mọi người vào lệnh đó là sau khi giá nó phá vỡ ra khỏi được một cái vùng hỗ trợ hoặc cái vùng kháng cự, chúng ta sẽ tìm một cái nhịp nó pullback để nó quay trở lại và chúng ta sẽ vào lệnh ở điểm đó. Nhưng không, rất nhiều khi thị trường nó sẽ tạo ra một cái nhịp đà nó tăng lên luôn chứ nó sẽ không có một cái nhịp pullback gì cả. Ví dụ như ở đây là giá sẽ đi lên luôn chứ nó không có một nhịp pullback gì để cho mọi người lên thuyền cả. Đó. Chúng ta sẽ lại vào trong thực tế để chúng ta xem là nó sẽ diễn ra như thế nào. Và một lần nữa mình lấy ví dụ ở trên Bitcoin. Và đây là cái chart của nó ở thời điểm hiện tại. Như mọi người thấy được là gì? Ok, đây sẽ là một cái vùng đỉnh ở đây, tức là nó sẽ một cái vùng kháng cự ở đây, đúng không ạ? Và chúng ta thấy được là có những cái trường hợp đúng như lý thuyết là nó sẽ đi lên đây, đúng không ạ? Tạo một cái đỉnh ở đây, đúng không ạ? Xong sau đó giá nó phá qua đây thì chúng ta sẽ đợi một cái nhịp pullback hồi về cái vùng đỉnh cũ này và chúng ta sẽ mua lên. Thì đây là lý thuyết và đây là kiến thức chúng ta nắm được và chúng ta biết được. Thì có những trường hợp nó đúng, ví dụ như trường hợp này giá đi lên tạo 1 đỉnh, 2 đỉnh, 3 đỉnh, 4 đỉnh ở đây, 5 đỉnh. Sau khi giá nó phá qua khỏi ngưỡng hỗ trợ này, ngưỡng kháng cự này thì nó sẽ trở thành ngưỡng hỗ trợ. Và nó sẽ hồi về điểm này và nó sẽ đi lên tiếp, đúng không ạ? Thì đây là cái kinh nghiệm của rất là nhiều trader và chúng ta nắm được ở trong lịch sử, trong quá khứ. Tuy nhiên có những cái trường hợp như sau mà giá nó sẽ không phải lúc nào nó sẽ có những cú pullback để cho mọi người lên thuyền được. Và chúng ta sẽ phải biết là chúng ta nên làm gì và chúng ta nên có như thế nào ở trong những cái tình huống này. Và đây là chúng ta đang ở trên chart ngày của Bitcoin và chúng ta đang có giai đoạn này rơi vào đâu đấy khoảng 42 ngày. Thì mọi người có thể kẻ ra mọi người thấy rõ được đây luôn là gì? Đây nó đang là một cái trend giảm, đúng không ạ? Với những cái đỉnh sau thấp dần và những cái đáy sau. Những cái đỉnh sau thấp dần và đang là một cái trend giảm. Vậy thì sau khi giá nó có một cái sự nó bứt phá ra khỏi cái trend giảm này, bứt phá ra khỏi cái đỉnh này thì ở trong trường hợp này nó có nhịp pullback không ạ? Nó không có nhịp pullback. Bởi vì sao? Trong một cái xu hướng tăng với một cái nến mà nó có cái động lực tăng rất là mạnh như này, chứng tỏ thị trường nó đang có một cái lực đẩy với cái lực mua nó rất là lớn. Để nó xảy ra được một cái nhịp pullback thì nó sẽ phải có hai trường hợp cho mọi người xảy ra. Đó là gì? Đó là những cái người mua là người ta sẽ phải chốt lời những cái lệnh mua thì giá nó mới có thể nó giảm được. Hoặc là có những cái người mới vào đây người ta sẽ mở những cái lệnh sell đây, người ta đè xuống thì giá nó mới đi xuống được, đúng không ạ? Thì đó là phần lý thuyết. Nhưng nếu các bạn là những cái trader ở trong trường hợp này thì các bạn có mở những cái lệnh sell đấy hoặc các bạn mở là những cái lệnh buy đấy hay không? Vậy thì chúng ta sẽ giả sử là trước đây nó có cái xu hướng giảm trong 42 ngày, trong khoảng hơn một tháng, nó tương đối là dài. Và giả sử là tôi đã mua được ở đây hoặc là tôi đã mua được ở đây sau một cái sự breakout ra khỏi giá, ra khỏi kênh giảm, đúng không ạ? Thì khá là ok. Vì đến cái trường hợp này liệu tôi đã chốt lời ở đây chưa? Khi mà tôi thấy một cái lực tăng nó tương đối là mạnh thì câu trả lời là gần như là chúng ta sẽ chưa chốt lời những cái điểm này. Bởi vì khi chúng ta thấy được một cái lực đẩy nó tăng rất là mạnh và nó đẩy qua cả cái vùng đỉnh cũ thì chúng ta sẽ thấy được là cái sóng này có thể nó sẽ là một cái sóng tăng mạnh và nó có thể nó sẽ còn lên nữa. Vậy thì tôi là trader, tôi sẽ rất ít khi tôi sẽ mở cái lệnh để tôi chốt lời cái lệnh mua của tôi ở đây, đúng không ạ? Và ngược lại là một cái điều hiển nhiên là khi mà tôi thấy một cái nến xanh tăng rất là to để nó phá được khỏi một cái đỉnh cũ này của nó, những cái vùng hỗ trợ, những cái vùng của khung ngày hoặc là khung tuần nó tương đối là cứng, và một cái nến mà nó to rất là nhiều, hơn rất là nhiều so với cái nến trước, nó phá ra khỏi cái đỉnh cũ. Vậy thì tôi là một cái trader thì chắc chắn tôi thấy một cái sóng tăng mạnh như thế tôi sẽ không bao giờ tôi mở cái lệnh tôi sell. Thế nên là cộng cả hai cái điều đó với nhau là
không có ai sell ở những cái điểm đó và không có ai chốt lời những cái lệnh buy điểm đó, thì nó sẽ không thể nào nó sẽ có một cú pullback nó hồi về để nó chúng ta có thể khả năng chúng ta lên thuyền. Vậy thì ở trong cái trường hợp này chúng ta sẽ làm như thế nào? Khi mà nến nó xuất hiện một cái nến động lượng tăng rất là mạnh như thế này thì chúng ta nên cân nhắc chúng ta sẽ vào lệnh luôn, và mọi người có thể xem lại cái video này của mình thì mọi người sẽ thấy rõ cái điều đấy đó hơn. Các bạn có thể vào YouTube của em Forex, bạn gõ chữ phá vỡ thì nó sẽ là cái video thứ 2 ở trong cái danh sách, đấy là chiến lược giao dịch Price Breakout. Thì nó sẽ giúp cho mọi người biết được là khi mà nó có những cái nến động lượng nó tăng, nó phá vỡ ra khỏi những vùng hỗ trợ hoặc những vùng kháng cự thì chúng ta sẽ có cơ hội chúng ta vào lệnh ở đâu. Thì trong cái video đó mình đã nói rất là rõ, và mình hy vọng là đây nó sẽ giúp cho mọi người có thêm một cái entry rất là tốt để mọi người vào lệnh, chứ mọi người sẽ không phải là kiểu bị thụ động để đợi một cái cú pullback xong nó sẽ hồi lên. Thì chúng ta sẽ không cần phải như thế, chúng ta sẽ thấy được là chúng ta có một cơ hội chúng ta vào lệnh nó tốt hơn và nó sẽ mạnh mẽ hơn, thì không lý gì chúng ta bỏ qua cơ hội đó để chúng ta kiếm lợi nhuận được cả. Thì đây là cái thứ hai mình muốn chia sẻ với mọi người. Và cái thứ ba mà mình muốn chia sẻ với mọi người đấy là chúng ta nên kiểm tra cái sự tương quan giữa những cặp hàng hóa, những cái loại tiền với nhau. Ví dụ chúng ta nên kiểm tra giữa là EU với GU và giữa USD với UCSF kiểu như vậy. Thì mình sẽ có một cái ví dụ ở đây cho mọi người dễ hiểu và dễ hình dung nhất. Thì ở đây chúng ta sẽ lấy hai cặp chúng ta là EU và một cặp chúng ta là GU, bởi vì hai con này rất có khả năng nó sẽ đi cùng hướng, ví dụ cùng đi lên nó sẽ cùng đi lên và đi xuống nó sẽ cùng đi xuống, đúng không ạ? Nhưng ở đây mọi người sẽ thấy được là gì? GU ở đây có khả năng nó đang tạo một cái ba đỉnh ở đây và khả năng nó sẽ đi xuống, nó sẽ tương đối là cao, đúng không ạ? Nhưng mọi người sang GU thì mọi người sẽ thấy là ở đây nó vẫn đang có một cái trend tăng, nhưng ở đây nó vẫn có một cái đỉnh. Nhưng cái thằng đồng nghiệp của nó với cái thằng mà đi cùng nó có khả năng là nó sẽ tạo một cái đỉnh nữa ở đây và nó sẽ tụt xuống. Thì tức là cái lệnh này nó khả năng nó sẽ đi xuống đây hoặc nó sẽ hồi lên đây và nó sẽ đi xuống. Nhưng chung quy là khả năng nó sẽ đi xuống nó nhiều hơn. Vậy thì chúng ta sẽ sang cái thằng GU này, thì ở đây nó đang có cái đỉnh ở đây. Vậy thì khi mà chúng ta sang GU chúng ta nhìn thấy là thằng GU đây chạm đỉnh, khả năng nó sẽ đi xuống ở đây. Thì chúng ta sẽ quay trở lại cái thằng EU đây, chúng ta sẽ thấy được là khả năng nó sẽ đi xuống nhiều hơn là cái khả năng nó sẽ đi lên như thế này. Đó. Và chúng ta sẽ có được cái mối tương quan là GU đi xuống thì có thể là EU nó sẽ đi xuống. Tất nhiên nó sẽ phụ thuộc vào sức mạnh của đồng E và đồng G nữa, nhưng đây là cái điều mình muốn chia sẻ cho mọi người. Hoặc là chúng ta sẽ vào cái ví dụ luôn để chúng ta nhìn thấy được cái điều này rõ hơn. Ví dụ chính cho mọi người đấy là chính là cách mà chúng ta phân tích và chúng ta sử dụng DXY để chúng ta xem nó như thế nào. Ví dụ DXY của mọi người nó đang có xu hướng nó hồi xuống, nó bật lên thì hiển nhiên là UJ và UCAT của mọi người này nó sẽ có xu hướng nó sẽ tăng lên, đúng không ạ? Vậy nên là nếu chúng ta thấy được là DXY nó đang có khả năng nó hồi lên thì chúng ta đừng mở lệnh chúng ta sell UJ và chúng ta sẽ sell UCAT, thì khả năng bị fail sẽ rất là cao và rất là lớn, đúng không? Và ngược lại, khi mà DXY nó giảm thì chúng ta đừng cân nhắc để chúng ta mua UJ, chúng ta mua UCAT thì khả năng chúng ta lại bị fail lần nữa nó sẽ rất là nhiều. Và đó là một cái mẹo nhỏ giúp cho mọi người có thể chơi được tốt hơn trong thị trường. Và cái điều cuối cùng mà mình muốn chia sẻ với mọi người đó là gì? Đó là có thể là chúng ta sử dụng một vài cái chỉ báo gì đó, nhưng mà mỗi cái chỉ báo sẽ đưa cho chúng ta một cái kết quả nó khác nhau. Nhưng khi mà chúng ta tự tin vào cái phương án của chúng ta rồi thì chúng ta nên đi theo, chúng ta nên tin tưởng cái phương án đó. Và đây là một cái ví dụ. Như ở đây chúng ta thấy được là UCAT nó ở trong một cái xu hướng đi xuống. Và chúng ta thấy là giá nó OBV nằm rất là thấp và AO nó đang trong cái xu hướng giảm. Vậy thì ở trong trường hợp này tôi đang dự kiến là tôi mua và tôi nghĩ là có thể giá sẽ đi lên được một vài nhịp, nhưng nó lại ngược với cái xu hướng của cái xu hướng chính. Vậy thì chúng ta có nên vào cái lệnh này hay không? Thì mình nghĩ là cái đơn giản nhất của mọi người nên tự tin với phương án của mọi người, bởi vì mọi người đã phân tích là trong 0H1 là giá nó đang sideways tạo đáy, đây nó khả năng đi lên. Trong H4 là giá đang khả năng nó sẽ đang hồi lên. Vậy thì chúng ta hãy nên tự tin vào cái phương án của chúng ta, và đôi khi ở trong những khung thời gian khác nhau nó có những sự nó mâu thuẫn với nhau. Nhưng nếu chúng ta chọn được một cái xu hướng nó phù hợp ở trong những khoảng thời gian phù hợp thì chúng ta cứ đi theo phương án đó thì nó sẽ ok. Và trên đây là 4 cái điều mà mình muốn chia sẻ cho mọi người, và nó là kinh nghiệm của mình và mình có tham khảo và sưu tập thêm để giúp cho mọi người biết được là sau khi chúng ta thực hành được 10.000 tiếng ở trong cái thị trường này, 10.000 giờ ở trong cái thị trường này, thì chúng ta sẽ thấy được một điều là gì? Chúng ta sẽ có những cái gì chúng ta hơn những cái người mới, và chúng ta có những cái gì chúng ta muốn chia sẻ cho những cái người mới. Và nếu các bạn có những cái điều gì và các bạn có những cái kinh nghiệm gì mà các bạn cảm thấy là hay và bổ ích thì các bạn để comment lại ở trên dưới cái video này để mình có thể lan tỏa được những cái điều đó đến cho những cái bạn trader mới để chúng ta chơi được tốt hơn trong thị trường này, đúng không ạ?
Và cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình hôm nay. Và hẹn gặp lại mọi người trong video lần sau. Xin chào.